Nếu nói đến những viên sapphire hàng facet chất lượng cao mà to thì cũng rất hiếm có và khó tìm và không có nhiều đâu. Vừa to về trọng lượng, kích thước và cắt rác tiêu chuẩn, khối đáy đầy đủ nữa, và độ trong hoàn hảo là rất ít khi gặp. Đây là một trong những cái phân khúc cực kỳ hiếm trong đá quý màu. Đa số sapphire thô không đủ trong để cắt facet lớn. Khoảng 8 đến 90% sapphire thô trên thị trường thì đều sẽ có những cái tì vết như là kiểu mây cháo, răn sớ, rạn nứt hoặc là nhiều tạp chất, khiến cho việc cắt facet sẽ bị lộ nếu như mà giữ nguyên cái tỷ lệ khối đấy. Vì vậy nên là đa phần muốn giữ khối thì chủ yếu là mài carbon. Vậy nên là nếu mà sở hữu được một viên to ở cấp độ hoàn hảo cao thì cũng là một kỷ vật quý giá của thiên nhiên. Và đây là một trong những viên sapphire xanh lục xanh chuối to 14K71, cực kỳ tuyệt vời. Khối facet và body đầy đặn, tiêu chuẩn, độ trong và màu sắc là hoàn hảo. Khi đủ các cái tiêu chuẩn về độ trong và rác cắt thì nhìn viên đá lúc nào cũng phát ra lửa rất là nhiều, sâu sắc và đẹp cuốn hút. Những viên đá to hoàn hảo thì cũng rất là giá trị để mà sưu tầm, biết đâu sau này sẽ không còn nữa.